Xa vào lưới tình, phải lòng. Xa vào lưới tình, phải lòng. Xa vào lưới tình, phải lòng. Tớ đã phải lòng anh ấy rồi. Tớ đã phải lòng anh ấy rồi. Tớ đã phải lòng anh ấy rồi. Nóng lòng. Lo lắng đến nóng ruột. Nóng lòng. Lo lắng đến nóng ruột. Nóng lòng. Lo lắng đến nóng ruột. Ngồi đợi kết quả thi mà nóng cả ruột. Ngồi đợi kết quả thi mà nóng cả ruột. Ngồi đợi kết quả thi mà nóng cả ruột. Quen mắt. Quen mắt. Quen mắt. Trông anh quen lắm, có phải chúng ta đã gặp nhau rồi không nhỉ? Trông anh quen lắm, có phải chúng ta đã gặp nhau rồi không nhỉ? Trông anh quen lắm, có phải chúng ta đã gặp nhau rồi không nhỉ? Rộng rãi. Rộng rãi. Rộng rãi. Nếu những người bạn tới, mẹ tôi rất rộng rãi, dọn lên rất nhiều đồ ăn. Nếu những người bạn tới, mẹ tôi rất rộng rãi, dọn lên rất nhiều đồ ăn. Nếu những người bạn tới, mẹ tôi rất rộng rãi, dọn lên rất nhiều đồ ăn. Không biết giữ bí mật. Lẻo mép. Không biết giữ bí mật. Lẻo mép. Không biết giữ bí mật. Lẻo mép. Cô ấy lẻo mép lắm. Cô ấy lẻo mép lắm. Cô ấy lẻo mép lắm. Không biết trước sau. Không biết điều. Không biết trước sau. Không biết điều. Không biết trước sau. Không biết điều. Anh ta là một kẻ không biết trước sau. Anh ta là một kẻ không biết trước sau. Anh ta là một kẻ không biết trước sau.
nhẹ lòng, nhẹ lòng, nhẹ lòng. Nói ra chuyện đó thấy nhẹ lòng hơn hẳn. Nói ra chuyện đó thấy nhẹ lòng hơn hẳn. Nói ra chuyện đó thấy nhẹ lòng hơn hẳn. Cằn nhằn, cằn nhằn, cằn nhằn. Đừng cằn nhằn nữa mà. Đừng cằn nhằn nữa mà. Đừng cằn nhằn nữa mà. Kiêu căng, cao ngạo. Kiêu căng, cao ngạo. Kiêu căng, cao ngạo. Cô ta rất kiêu căng và coi thường người khác. Cô ta rất kiêu căng và coi thường người khác. Cô ta rất kiêu căng và coi thường người khác. Có tính toán trước sau. Có tính toán trước sau. Có tính toán trước sau. Cô ấy trước khi làm bất cứ việc gì đều tính toán trước sau cả. Cô ấy trước khi làm bất cứ việc gì đều tính toán trước sau cả. Cô ấy trước khi làm bất cứ việc gì đều tính toán trước sau cả. Khoe khoang, khoe mẽ, kiêu ngạo. Khoe khoang, khoe mẽ, kiêu ngạo. Khoe khoang, khoe mẽ, kiêu ngạo. Ông ta suốt ngày đi khoe con trai làm bác sĩ. Ông ta suốt ngày đi khoe con trai làm bác sĩ. Ông ta suốt ngày đi khoe con trai làm bác sĩ. Nuốt nước mắt chịu đựng. Nuốt nước mắt chịu đựng. Nuốt nước mắt chịu đựng. Dù cũng hãy cố gắng chịu đựng nhé. Dù uất ức cũng hãy cố gắng chịu đựng nhé. Dù uất ức cũng hãy cố gắng chịu đựng nhé.
quyết chí lấy tính mạng ra đảm bảo. Quyết chí lấy tính mạng ra đảm bảo. Quyết chí lấy tính mạng ra đảm bảo. Những người quân nhân ở chiến trường đã chiến đấu bằng cả tính mạng. Những người quân nhân ở chiến trường đã chiến đấu bằng cả tính mạng. Những người quân nhân ở chiến trường đã chiến đấu bằng cả tính mạng. Xúi giục, động, đổ dầu vào lửa. Xúi giục, kích động, đổ dầu vào lửa. Xúi giục, kích động, đổ dầu vào lửa. Vì lời nói của nhân viên cửa hàng mà tôi đã mua chiếc áo này rồi. Vì lời nói của nhân viên cửa hàng mà tôi đã mua chiếc áo này rồi. Vì lời nói của nhân viên cửa hàng mà tôi đã mua chiếc áo này rồi. Qua đời. Qua đời. Qua đời. Ông tôi đã qua đời 4 năm trước. Ông tôi đã qua đời 4 năm trước. Ông tôi đã qua đời 4 năm trước. Kén chọn, kén cá chọn canh. Kén chọn, kén cá chọn canh. Kén chọn, kén cá chọn canh. Cô ấy tuy đã 30 rồi, nhưng vì kén chọn nên vẫn chưa tìm được mẫu hình lý tưởng của mình. Cô ấy tuy đã 30 rồi, nhưng vì kén chọn nên vẫn chưa tìm được mẫu hình lý tưởng của mình. Cô ấy tuy đã 30 rồi, nhưng vì kén chọn nên vẫn chưa tìm được mẫu hình lý tưởng của mình. Bận lòng, vướng lòng. Bận lòng, vướng lòng. Bận lòng, vướng lòng. Tôi cứ bận lòng mãi về vấn đề ấy. Tôi cứ bận lòng mãi về vấn đề ấy.
Tôi cứ bận lòng mãi về vấn đề ấy. Ngứa tai. Ngứa tai. Ngứa tai. Sao lại ngứa tai thế này nhỉ? Ai đang nói về mình ư? Sao lại ngứa tai thế này nhỉ? Ai đang nói về mình ư? Sao lại ngứa tai thế này nhỉ? Ai đang nói về mình ư? Chú ý quan tâm. Chú ý quan tâm. Chú ý quan tâm. Chồng tôi luôn quan tâm đến chuyện của tôi. Chồng tôi luôn quan tâm đến chuyện của tôi. Chồng tôi luôn quan tâm đến chuyện của tôi. Vừa lòng, thỏa mãn, hài lòng. Vừa lòng, thỏa mãn, hài lòng. Vừa lòng, thỏa mãn, hài lòng. Cái váy này rất đẹp nên tôi hài lòng lắm. Cái váy này rất đẹp nên tôi hài lòng lắm. Cái váy này rất đẹp nên tôi hài lòng lắm. Quyết tâm lại, lấy lại tinh thần. Quyết tâm lại, lấy lại tinh thần. Quyết tâm lại, lấy lại tinh thần. Tôi từ bây giờ sẽ lấy lại tinh thần và bắt đầu học lại tiếng Hàn. Tôi từ bây giờ sẽ lấy lại tinh thần và bắt đầu học lại tiếng Hàn. Tôi từ bây giờ sẽ lấy lại tinh thần và bắt đầu học lại tiếng Hàn. Quyết tâm, cố gắng hết sức. Quyết tâm, cố gắng hết sức. Quyết tâm, cố gắng hết sức. Tôi đã quyết tâm sẽ học tiếng Hàn chăm chỉ. Tôi đã quyết tâm sẽ học tiếng Hàn chăm chỉ. Tôi đã quyết tâm sẽ học tiếng Hàn chăm chỉ. Cắt đứt nghỉ chơi. Cắt đứt nghỉ chơi. Cắt đứt nghỉ chơi. Sau lần cãi nhau trước, họ đã nghỉ chơi với nhau. Sau lần cãi nhau trước, họ đã nghỉ chơi với nhau. Sau lần cãi nhau trước, họ đã nghỉ chơi với nhau. Xông xáo tích cực. Xông xáo tích cực. Xông xáo tích cực.
Cô ấy đều tích cực làm cho mọi việc. Cô ấy đều tích cực làm cho mọi việc. Cô ấy đều tích cực làm cho mọi việc. Trốn học. Học. Trốn học. Cúp học. Trốn học. Cúp học. Dạo này sao bạn cúp học nhiều thế? Dạo này sao bạn cúp học nhiều thế? Dạo này sao bạn cúp học nhiều thế? Nhắm mắt làm. Nhắm mắt làm. Nhắm mắt làm. Tôi đã nhắm mắt mà mua xe mới. Tôi đã nhắm mắt mà mua xe mới. Tôi đã nhắm mắt mà mua xe mới. Làm xúc động, cảm động. Làm xúc động, cảm động. Làm xúc động, cảm động. Bài hát đó đã làm rất nhiều người cảm động. Bài hát đó đã làm rất nhiều người cảm động. Bài hát đó đã làm rất nhiều người cảm động. Bị leo cây. Bị leo cây. Bị leo cây. Ở cuộc hẹn hò đầu tiên, tôi đã bị cho leo cây. Ở cuộc hẹn hò đầu tiên, tôi đã bị cho leo cây. Ở cuộc hẹn hò đầu tiên, tôi đã bị cho leo cây. Không đáy, không có điểm dừng. Không đáy, không có điểm dừng. Không đáy, không có điểm dừng. Anh ta lòng tham không đáy, đã chiếm hết bảo thạch. Anh ta lòng tham không đáy, đã chiếm hết bảo thạch. Anh ta lòng tham không đáy để chiếm hết bảo thạch. Kín miệng. Kín miệng. Kín miệng. Tôi kín miệng lắm. Tin tôi đi. Tôi kín miệng lắm. Tin tôi đi. Tôi kín miệng lắm. Tin tôi đi. Lấy lòng. Làm hài lòng. Lấy lòng, làm hài lòng. Lấy lòng, làm hài lòng.
Diễn viên đó vì tài ăn nói bẩm sinh nên đã lấy lòng được nhiều cô gái. Diễn viên đó vì tài ăn nói bẩm sinh nên đã lấy lòng được nhiều cô gái. Diễn viên đó vì tài ăn nói bẩm sinh nên đã lấy lòng được nhiều cô gái.